Xây tương thân tình trong đạo Phật, tùy khác màu nhưng một tôn sư. Hôm nay đây cùng nhau họp mặt, quyết noi theo đường Phật giáo Hoàng Dương. Rất cảm ơn quý vị đã giữ làn sóng của đài. Quý vị đang theo dõi chương trình Sống Đời Sống Phật được thu hình trên băng tần 57.8 Galaxy 19 đài IBC. Và gia đình Nhật Tường kính mời quý vị tiếp tục lắng lòng theo dõi lời giảng pháp của Đại Đức Thích Ân Minh. A Di Đà Phật, và chúng con cung thỉnh thầy. Yeah, A Di Đà Phật. Your goal before, like I said, was to settle your mind down. After settling your mind, you enter a stage called concentration of mind. In the state of concentration of mind, you're observing everything that's going on in your mind. You're observing all the emotion that arises, every sensation, all the feelings that arises. And because you do not react to all the negative emotions, there is no further negative karma being planted. And because you're not attaching yourself to all the good feelings that arises, then you don't set up yourself for any future disappointment or any future suffering. You're in a position of just observing everything that's going on around you. And eventually, all the bad things that start to arise goes away. All the things that arise goes away. Every sensation that arises goes away. And like peeling an onion, eventually peeling all the layers out, eventually you get to the core. The core here, like I said, can be an analogy of the Buddha nature. The Buddha nature is a seed or a something that we can cultivate, that we ourselves can become a Buddha one day. But because our Buddha nature, that every single one of us have what you call a Buddha nature. The Buddha talks about it in the Nibbana Sutra. He talks about it in the Lotus Sutra. He talks about it in the majority of all the sutras. That every single one of us have what you call the Buddha nature. And in order for us to review our Buddha nature, is that we have to remove all the layer that covers it. The layers here, either it's the layers like in an onion, or it could be a diamond lost inside a mud that's covered in dust, debris, trash. It can be whatever. But the layer of trash, the layer of debris, the layers of the onion is the greed, anger, and delusion that's in our mind. The three poisons, the reason why we're here. Now, in order for us to elevate ourselves into a higher enlightenment, is that we have to remove the impurities within our mind. Impurities are the greed, anger, and delusion. When you remove it, you enter what you call wisdom. Now, this wisdom here is not is different from worldly wisdom, as in if you have a certain experience or you have knowledge and you put experience behind it, you become wise from the experience. That's different. Wisdom here is the removal of all the impurities from your mind, that you elevate yourself higher. Now, once you entered wisdom, once you have wisdom, when you remove all the impurities from your mind, your goal is to go back and teach those to achieve what you have achieved. Why? One, when you do that, you practice what you call your compassionate nature. That each and every one of us have to practice compassion. Every bodhisattvas are compassionate in nature. You have to be compassionate in nature. Therefore, we have to go back and we have to teach those to go exactly what we have just did and achieve exactly what we just achieved. Because the Buddha taught us to remove ourselves from all impurities so that we don't suffer. Now, once we remove all form of suffering within our life, holding that key, holding that formula is just selfish. If you hold the key right now, if you hold in your hand a medicine that can cure all types of cancer, would you hold it or would you share it with the world? The answer is you would share it with the world. As Buddhists, we hold the answer to remove all form of suffering there is within the mind, all form of suffering there is around the world. Now, if we were to hold that key and not tell anyone else, and everyone else that you see is either attacking each other, killing each other, yelling at each other, harming each other, some form of way, they're all suffering. Then if I were to sit here and just meditate and not do anything and don't care about the world, then that is not being compassionate. Compassion here is me, after I achieved what I am supposed to achieve, I have to go back and teach every single one of us, everyone out there, to practice the Dharma, to apply it, and to achieve the life of happiness, the life of abundance, the life of greatness, the life of wealth, and to attain ultimate wisdom.
That is my goal as a Buddhist, and it should be yours as well once we achieved enlightenment. And so that's what wisdom here. After you have achieved concentration of mind, you enter what you call wisdom. And let me let Anh Tuong translate this part before we continue further. Di Đà Phật, cha chúng con cảm ơn thầy. Di Đà Phật. Và kính thưa quý vị, lắng tâm là giai đoạn đầu để chúng ta có được cái sự tâm ta lắng dịu. Khi ta lắng dịu thì bây giờ bước kế tiếp là chúng ta đi vào cảnh giới an trụ ở tâm. Và khi đi vào cảnh giới an trụ ở tâm, đang định ở tâm, thì ở đây tất cả những cái tâm tư, tất cả những cái cảm xúc, tất cả những cái danh từ Đức Phật là thọ, tưởng, hành thức, nó khởi lên, tất cả những cái ý nghĩ như là tham sân si nó khởi lên. Chúng ta quán chiếu nó mà chúng ta không đắm chấp vào nó. Nó đến rồi nó đi, nó đến rồi nó đi. Là lúc bây giờ như vậy thì chúng ta đã một bước, chúng ta đã thành công được. Là tại như thế nào? Khi chúng ta quán chiếu mà thấy nó như vậy mà chúng ta không đắm chấp vào nó, là chúng ta không có phản ứng theo cái quán tính. Mà không phản ứng theo cái quán tính là ta không có tạo, thầy nói là negative karma, là không có tạo những cái ác nghiệp. Thưa quý vị, đó là cái điều đầu tiên. Cái điều thứ hai, thầy muốn nói đây, khi mà những cái ý niệm tốt khởi lên trong tư tưởng chúng ta, những cái ý niệm vui khi chúng ta thực tập thiền định, chúng ta có đắm chấp vào đó hay không? Thưa quý vị, cũng không chấp vào đó. Tại vì cái sự tốt ở đó nó cũng đến trong giây lát và sau đó nó sẽ đi. Thì lúc bây giờ cái tốt không còn nữa thì ta sẽ đi vào cái sự buồn bã. Cho nên ở đây khi mà bị buồn bã thì chúng ta sẽ bị khổ. Vì lẽ đó mà chúng ta sẽ bị buồn, và buồn cũng là cái hạt giống của cái sự tâm bất an. Và tâm bất an thì mình đã coi như là mình đã đi lệch cái hướng rồi. Vì lẽ đó thầy muốn nói là không chấp, không cũng như là không nghĩ đắm chấp vào các điều tốt mà cũng không đắm chấp vào các điều là không tốt. Tất cả đến rồi đi theo định luật vô thường, cứ quán chiếu nó và coi nó như là mà không có đắm chấp vào nó. Thưa quý vị, thì ở đây là chúng ta đang từ từ sống với cái mà thầy gọi là với cái Phật tánh của chúng ta, sống với cái mà Phật tánh chúng ta được hiển lộ ở nơi giống như là cái củ hành vậy đó. Mà mình mà làm thực tập cái tâm mình như vậy, giống như mình lột từng cái miếng vỏ của củ hành, từ từ mình đến cái chính giữa của đó. Đó là cái tinh túy. Ở đây cũng vậy. Thì khi mà mình sống như vậy là mình sống với cái Phật tánh của mình từ từ nó hiển lộ. Ở như trong kinh ở Niết Bàn cũng như là trong kinh Pháp Hoa, tất cả đều nói là tất cả chúng sanh đều có Phật tánh và tất cả chúng sanh đều thành Phật hết. Mà muốn thành Phật đó thì trước hết chúng ta phải làm gì? Chúng ta phải rội rửa, chúng ta phải là lấy đi, tẩy đi những trần cấu của chúng sanh, tẩy đi những trần cấu của tâm thức để mà tâm tịnh được nở, để Phật tánh được hiển lộ lên. Những cái lớp bùn dơ, những cái lớp như là củ hành đầu thầy nói là gì? Đó là tham, sân và si. Mà khi tham, sân, si được dẹp trừ, tức là chúng ta sống với Phật tánh chúng ta. Một cái nữa, thầy muốn nói tiếp, để đưa cảnh giới cái cuộc sống của chúng ta được thánh thiện hơn trong cuộc đời cuộc sống của chúng ta, thì chúng ta phải tìm cách, phải thực tập, phải tu tập để dẹp đi tam độc, tham sân si. Và khi chúng ta dẹp đi như thế nào? Tức là một điều đơn giản thôi, việc thiện nên làm, việc ác thì mình không làm, là luôn luôn nghĩ những điều thiện, làm những điều thiện. Đó như là mình dẹp đi những cái đó, tạo những cái mầm mống để mình dẹp trừ tất cả những những cái gì mà đưa đến cái tham sân si. Mà khi mình làm được điều đó là từ từ trí huệ mình nó sẽ hiển lộ. Và khi trí huệ mình nó hiển lộ thì như thế nào? Là mình không còn bị sống khổ bởi cái thế gian này nữa. Tại vì mình đã gì? Mình đã được am tường, được chân tướng của tất cả các pháp. Mình am tường hoặc là mình thấu đạt được chân tướng tất cả các pháp thì mình đã không còn đắm chấp vào nó nữa. Cũng như vậy, khi mình không đắm chấp vào nó nữa thì cuộc sống chúng ta sẽ được an lạc và không còn tạo những điều khổ. Và nhiệm vụ của chúng ta lúc bấy giờ là như thế nào? Chúng ta phải gọi như điều mà thầy nói là thí pháp. Tại vì mình đã thực tập lời dạy của Đức Phật, mình có được cuộc sống an định rồi, mình đâu có được cuộc sống an lạc và không còn khổ, thì mình phải làm gì? Mình phải chia sẻ với tất cả những người khác, cùng nhau tu tập để cuộc đời này khỏi khổ. Mình đã có được trong tay một cái công thức để chữa trị tất cả những căn bệnh như là cancer, những căn bệnh khó chữa. Mình có giữ lại hay không? Là mình để cho cả thế giới đều biết, để cả thế giới này đều không một căn bệnh hiểm nghèo, không mang một căn bệnh hiểm nghèo đó. Câu trả lời là chúng ta nên chia sẻ. Cũng vậy,
Khi mà chúng ta thực tập được và chúng ta đã thành tựu được pháp của Đức Phật dạy, thì chúng ta hãy nên phát cái tâm từ bi mà chia sẻ những cái giáo pháp đó cho tất cả chúng sanh, để tất cả cùng nhau đồng tu, tất cả cùng nhau học, để tất cả không còn cái khổ nữa. Chứ khi mà chúng ta ngồi đây mà thiền định tu tập mà bao nhiêu chuyện xảy ra trên thế giới đều là khổ, thì đó không phải là tâm từ bi. Bồ Tát hạnh phải có tâm từ bi, người Phật tử phải có tâm từ bi. Một vị trước khi thành Phật là tâm từ bi bất khả tư nghì, cho nên chúng ta phải phát khởi tâm từ bi. Phát khởi tâm từ bi là chúng ta phải chia sẻ đó, chứ chúng ta không thể nào mà cái nơi nào mà chúng ta được an trụ, đang định tâm, đang ngồi thiền mà để cho cả thế giới đều khổ hết, thì cái đó không phải là cái tâm từ bi. Cho nên ở đây một lần nữa, mình có được cái phương thuốc thì mình hãy nên chia sẻ. Làm như vậy thì mình mới có được cái đời sống an lạc, và mọi người chung quanh đều có đời sống an lạc. Và nhiệm vụ chúng ta là chúng ta hãy chia sẻ những gì chúng ta thành đạt được đối với những người khác, để tất cả cùng nhau hưởng cái giáo pháp mầu nhiệm của Đức Phật mà có được đời sống an vui. Và đó là cái phần giảng của trong chương trình hôm nay. Và khi mà chúng ta hưởng đời sống an vui thì chúng ta có được đời sống phước báo, lành mạnh, an lạc, hạnh phúc, và luôn luôn lúc nào cũng hoan lạc. Thưa quý vị, đó là phần giảng của thầy hôm nay. Và kính bạch thầy, còn khoảng chừng 30 giây nữa thôi thì đã hết chương trình. Trước khi tạm chia tay, chúng con cung thỉnh thầy có đôi lời gửi đến quý khán thính giả. A Di Đà Phật. Chúng con cung thỉnh thầy. Like I always say, to always practice the teachings of the Dharma, to always diligently practice it. Do not sit back on your success, but always push forward. And by doing so, you will eventually achieve enlightenment like the Buddha always wanted to. A Di Đà Phật. Dạ, chúng con cảm ơn thầy. Thầy nói là chúng ta đừng hãy giữ lấy những gì mà chúng ta thành đạt mà che giấu một mình, mà hãy nên chia sẻ với mọi người. Hãy cố gắng tinh tấn tu tập và bỏ công sức ra tu tập, thì chúng ta sẽ thấy được cái sự diệu dụng của giáo pháp Đức Phật và chuyển hóa cuộc đời của chúng ta. Rất cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình trong 30 phút vừa qua. Kính chúc quý vị được vô lượng an lạc, bồ đề tâm kiên cố. Mọi chi tiết cũng như nhu cầu tâm linh, xin quý vị vui lòng liên lạc về chùa Điều Ngự, số điện thoại là 714 890 9513, và chùa Diệu Pháp ở số điện thoại là 626 614 0566. Kính chúc quý vị được vô lượng an lạc, bồ đề tâm kiên cố. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng con cảm ơn thầy. Xây tương thân tình trong đạo